Này Bill, vũ trụ rộng đến 93 tỷ năm ánh sáng, trong đó có hàng trăm tỷ thiên hà, hàng nghìn tỷ ngôi sao, xác suất có sự sống ngoài kia gần như bằng chắc chắn. Thế nhưng, tại sao hàng chục ngàn năm qua, nhân loại chưa từng nhận được một lời nhắn nào từ vũ trụ? Phải chăng chúng ta đang bị nhốt lại trong một cơ chế bí ẩn mang tên Sagittaria? Hỏi dốt xem ông ấy là người lập trình ra vũ trụ này mà. Hãy tưởng tượng mỗi thiên hà giống như một phòng thí nghiệm khép kín. Sagittaria chính là lớp màng trắng vô hình, một firewall vũ trụ chặn mọi tín hiệu. Bất cứ sóng vô tuyến nào, bất cứ tín hiệu liên lạc nào, khi vừa rời khỏi rìa ngân hà, biến mất. Giống như bạn hét trong một căn phòng kín bằng kính, âm thanh vang trong đó nhưng không bao giờ thoát ra ngoài. Và ở phía bên kia, có thể có hàng tỷ giọng nói nhưng chúng ta không bao giờ nghe thấy. Mỗi thiên hà biến thành một hòn đảo cô độc giữa đại dương vũ trụ. Nhưng nếu firewall chỉ dừng lại ở tín hiệu, thì có lẽ chúng ta vẫn còn hy vọng. Vấn đề là Sagittaria không chỉ khóa thông tin, nó còn dựng nên một rào chắn bằng chính vật chất. Hãy tưởng tượng một lớp sương vô hình, dày đặc hơn bất kỳ thứ gì con người biết. Một con tàu, dù đạt tốc độ ánh sáng giả định, vẫn bị kéo chậm lại. Năng lượng tiêu hao khủng khiếp, cho đến khi con tàu dừng lại, lạc trong chính thiên hà của mình. Bạn có thể mơ bay xa, nhưng sẽ giống như một con cá trong bể thủy tinh. Cứ ngỡ ngoài kia là biển cả, nhưng đập mãi vào thành bể, vẫn không thoát được. Kết quả, mọi nền văn minh đều bị nhốt trong chiếc lồng ngân hà riêng. Một nhà tù khổng lồ không cửa thoát. Ở trung tâm mỗi thiên hà đều có một siêu lỗ đen khổng lồ. Với dải ngân hà, đó là Sagittaria, nặng gấp 4 triệu lần mặt trời. Theo thuyết Sagittaria, chính siêu lỗ đen này là bộ xử lý trung tâm của firewall. Nó không ngừng tính toán. Nó điều chỉnh rào chắn sao cho luôn mạnh hơn một chút, vừa đủ để chặn bước tiến của bất kỳ nền văn minh nào. Nếu bạn chế tạo động cơ đạt 10% tốc độ ánh sáng, Sagittaria sẽ tăng cản lực, yêu cầu 20%. Nếu bạn phát minh warp drive, Sagittaria sẽ đi trước một bước. Giống như một trí tuệ vô hình luôn biết trước bạn sẽ làm gì. Và nó đảm bảo rằng bạn sẽ mãi mãi thua. Thế nhưng có một lần firewall này dường như lơ đãng. Ngày 15 tháng 8 năm 1977, kính thiên văn Big Ear ở Ohio bắt được một tín hiệu kéo dài 72 giây. Tín hiệu mạnh, rõ ràng, nằm đúng tần số mà một nền văn minh có thể dùng để nói, xin chào. Nhà khoa học Jerry Eman khi nhìn vào bản ghi đã không tin vào mắt mình. Ông khoanh tròn dữ liệu và viết bên cạnh một chữ duy nhất, wow. Tín hiệu này chưa từng lặp lại. Khoa học hiện đại tranh cãi. Có người cho rằng đó là tín hiệu tự nhiên. Có người tin rằng đó là thông điệp từ một nền văn minh xa xôi. Nhưng theo thuyết Sagittaria, wow! Signal chính là tiếng gõ cửa đầu tiên lọt qua firewall. Một mẫu thông điệp ngắn ngủi, trước khi bức tường được vá lại. Vậy, Sagittaria là gì? Có hai khả năng. Một đó là cơ chế tự vệ của vũ trụ. Mỗi nền văn minh bị cô lập trong chiếc lồng riêng để tránh va chạm, chiến tranh hay sự hủy diệt hàng loạt. Hai, nó không tự nhiên sinh ra. Nó là sản phẩm của một siêu văn minh cổ đại. Một trí tuệ ngoài thời gian đã dựng nên firewall khổng lồ này, để nhốt mọi sinh vật vào từng chiếc lồng thiên hà. Nhốt để quan sát. Nhốt để kiểm soát. Hoặc để che giấu một bí mật khủng khiếp hơn ngoài kia. Có thể ngoài Sagittaria là thứ mà chúng ta chưa bao giờ muốn gặp. Ồ, các ông nghĩ nhiều quá rồi. Các ông đã gặp tôi rồi còn gì? Tôi đâu có đáng sợ lắm đâu. Wow! Signal có thể là lời chào. Nhưng cũng có thể là tiếng kêu cứu tuyệt vọng. Một nền văn minh đập vào bức tường vô hình và trong 72 giây ngắn ngủi, tiếng gõ của họ lọt tới trái đất. Từ đó đến nay, firewall chưa bao giờ lơ là lần thứ hai. Nhưng nếu một ngày nào đó, bức tường mở ra một khe hở, liệu nhân loại có đủ can đảm để lắng nghe? Hay chúng ta sẽ phát hiện ra rằng vũ trụ này chưa từng thân thiện như ta vẫn tưởng?